Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube Mọt Game và mình là em gái Mọt. Các bạn có công nhận rằng cho tới tận bây giờ thì các hiện tượng siêu nhiên luôn là một đề tài mang đến sức hút khó tả không? Từ thời vận, điềm báo hay thậm chí là những thứ rùng rợn hơn như dị thuật, cõi âm và các thế lực siêu nhiên. Nghe có vẻ hơi sợ nhưng vẫn cứ tò mò đúng không nào? Liệu đó chỉ là những lời truyền miệng bâng quơ hay sẽ là một thứ vượt xa cả tưởng tượng? Hãy cùng em gái Mọt phiêu lưu với nhân vật chính của chúng ta trong tựa game Project Nightmare và tìm hiểu xem liệu có điều gì đen tối, đáng sợ đang nằm ở tiềm thức của một dân chơi cấm thuật không nhé. Bye-bye, bitch. Oh no! Fuck! Leave me alone! Thế giới tà thuật luôn là một ẩn số đối với con người bởi những điều bí ẩn đến đáng sợ mà không có ai có thể giải thích được. Câu chuyện của Project Nightmare Case 36 Henrietta Kedward là một cuộc điều tra kỳ lạ vừa mang tính ly kỳ vừa mang yếu tố khoa học về thể loại tà thuật triệu hồi quỷ dữ. Những năm gần đây, giới trẻ phương Tây rộ lên phong trào chơi witchcraft. Đây là một loại nghiên cứu phép thuật kết hợp giữa chế dược và phép triệu hồi ma quỷ nhuốm màu thần bí. Mặc dù không nổi đến độ trở thành thú vui của người, nhưng nó cũng đã tạo nên một cộng đồng kín hoạt động khá nhộn nhịp. Chính từ ý tưởng này, câu chuyện của Project Nightmare Case 36 Henrietta Kedward ra đời như một bài học cảnh tỉnh cho những người thích chơi với những thế lực mà mình không thể kiểm soát được. Project Nightmare Case 36 Henrietta Kedward bắt đầu với nhân vật chính là một người đàn ông vô danh nằm trong một buồng chất lỏng. Nhà khoa học bên ngoài nối qua hệ thống liên lạc giải thích rằng anh là một người thực hiện thí nghiệm với cỗ máy Hypnos. Đây là một cỗ máy của nhóm khoa học Project Nightmare chuyên nghiên cứu các hiện tượng siêu nhiên. Nó giúp liên kết một người với một vật bị nguyền rủa. Ở hồ sơ số 36 này thì vật bị nguyền rủa là một con búp bê và nhân vật có liên quan là một phụ nữ luyện tà thuật có tên Henrietta Kedward. Con búp bê này là những gì còn lại được tìm thấy ở một ngôi làng đã bị phá hủy từ lâu và nó phát ra năng lượng tà ác rất mạnh. Nhân vật chính sẽ phải đi vào thế giới liên kết của con búp bê thông qua những giấc mơ được thôi miên để tìm ra mối liên hệ giữa nó với Henrietta Kedward, từ đó hóa giải năng lượng tà ác của con búp bê. Mẫu vật được đặt trên một cái bệ có đèn xoay ngay ở phía trước bồn cầu. Tiến trình thôi miên bắt đầu đưa nhân vật chính chìm vào giấc ngủ. Chìm sâu vào cơn mộng mị, nhân vật chính của chúng ta đã được đưa về một căn nhà rộng, trang trí kiểu cổ trông khá hoang tàn và tối tăm. Trong nhà treo đầy tranh ảnh và đặc biệt có một biểu tượng thập giá ngược là dấu hiệu của các môn đồ Satan. Tại đây có một mảnh nhật ký chính của Henrietta Kedward. Trong đó bà ta thú nhận rằng mình từ bé đã có đam mê về chế dược khi cảm thấy mình có tính tò mò với các thứ mới mẻ. Sau khi đọc một quyển truyện về tà thuật, bà cảm thấy thú vị với việc trộn một số chất lại với nhau làm nên sự khác biệt quan trọng. Khi lớn lên, bà ta tiếp tục nhận công việc thủ thư của một thư viện lớn và đó là nơi giúp bà dễ dàng tiếp cận các nguồn kiến thức khổng lồ của các thuật chế dược và phép thuật một cách bí mật. Nhân vật chính tiếp tục lần mò trong hành lang của khu nhà tối tăm. Qua các lỗ khóa, anh nhìn thấy nhiều thứ quái đản. Có lúc là cảnh chính mình nằm trong bồn nước của cuộc thí nghiệm. Có phòng lại có những bức tranh tường,
nhưng khi soi bằng kính thì hiện ra chữ số. Cũng có phòng hiện ra một cánh cửa với chiếc đèn treo đu đưa trên trần đầy bí hiểm. Anh cũng phát hiện ở khu vực giữa nhà có một đoạn hành lang bị rác muối ở tất cả các lối ra vào, tạo thành một khu cách ly biệt lập. Bên trong đó là một phụ nữ xấu xí liên tục đuổi theo tấn công anh. Dường như ai đó đã cố tình rắc muối để dựng nên một nhà tù nhốt linh hồn quỷ dữ nơi bên trong. Ở phía xa, cuối hành lang là một bàn trang trí, trong đó bị thiếu 3 bức ảnh. Nhân vật chính sau khi thu thập 3 khung ảnh về một căn nhà lớn, một người phụ nữ xinh đẹp và một người đàn ông bị cào mất phần mặt đã mang về trả lại trên bàn này. Đúng lúc này, một mảnh nhật ký của Henrietta Kedworth xuất hiện và bên dưới nó là một chìa khóa. Mảnh nhật ký này kể về cuộc sống hôn nhân của bà ta. Khi đến tuổi lấy chồng, bà đành nhắm mắt lấy một người đàn ông giàu có theo sự sắp đặt của gia đình. Chồng bà là một người chăm chỉ làm việc nên thường xuyên đi công tác xa nhà. Đây cũng chính là cơ hội thuận lợi để bà rảnh tay tập trung nghiên cứu thứ mình thích một cách bí mật mà vẫn có cuộc sống an nhàn. Sau đó, bà nhận một hầu gái có tên là Anna để giúp việc nhà. Đến một ngày, Anna vô tình phát hiện việc nghiên cứu tà thuật, nhưng thay vì sợ hãi, cô ta bày tỏ sự thích thú. Từ đó, cả hai trở thành bạn và cùng nhau thực hiện các thử nghiệm về phép thuật cũng như bào chế các loại thuốc. Với chiếc chìa khóa vừa nhặt được, chàng nhân vật chính của chúng ta thử lên những cánh cửa bị khóa ở hành lang và mở được các căn phòng có cửa màu trắng. Theo chỉ điểm của các nhà khoa học bên ngoài, anh đến mở căn phòng quan trọng nhất có 2 cửa sổ nhìn ra bên ngoài. Tại đây, anh phát hiện ra một bức tranh bị xé một nửa. Tiếp tục theo lời hướng dẫn, anh quay lại tìm hiểu nguồn năng lượng mạnh lên đột ngột tại khu vực bị rác muối cô lập ở trung tâm căn nhà. Anh chàng vừa phải tránh khỏi linh hồn tà ác bị nhốt ở đây, vừa phải thu thập đủ 4 mảnh của nửa bức tranh bị xé. Khi mang chúng trở về, dán lại như cũ, thì trên bức tranh có vẽ một chìa khóa màu vàng. Anh chàng vô cùng bất ngờ khi đưa tay sờ thử, thì bàn tay anh lún vào trong bức tranh và từ đó lấy ra một chìa khóa thực, và cũng kéo theo đó là một con quỷ trồi ra từ bức tranh túm lấy anh. Cũng may nhờ vùng vẫy mãnh liệt mà anh đẩy được con quỷ đi. Phần còn lại của bức tranh là một mảnh nhật ký khác của Henrietta. Trong đó bà ta kể rằng chồng của mình là ông Hector ngày càng trở nên khó chịu khi họ mãi không có con. Bà ta không bao giờ muốn sinh con để làm ảnh hưởng đến việc nghiên cứu tà thuật của mình. Việc tránh có con với khối kiến thức tà thuật và chế dược của bà ta thì dễ như trở bàn tay. Mặt trái của nó là khiến chồng bà ngày càng trở nên lạnh lùng xa cách. Khi ông ta làm ăn xa thì thôi, còn mỗi khi trở về nhà thì mọi thứ trở nên rất ngột ngạt khó chịu. Bà ta bắt đầu nghĩ tới việc xử lý Hector. Bức tranh vẽ biểu tượng Ouroboros, con rắn tự ăn đuôi mình, làm nhân vật chính nhớ lại trong hành lang cũng có một cánh cửa có biểu tượng này. Anh mang chìa khóa đến tra vào thử thì đúng là cánh cửa được mở khóa. Bên trong căn phòng có vẻ như nhà kho này là một khung cảnh cực kỳ lạnh gáy. Ngọn đèn trần được phủ bằng cái chụp lưới đan bằng kẽm gai, rung rinh tạo thành những cái bóng cực kỳ kỳ quái. Một mảnh nhật ký khác của Henrietta Kedworth được tìm thấy. Bà ta khen Anna rất biết cách thuyết phục người khác. Mùa đông năm 1929 khá khắc nghiệt nên Hector buộc phải hủy các chuyến công tác và ở dí trong nhà. Một đêm nọ, ông uống quá chén và sáng hôm sau được phát hiện ra đã chết. Bác sĩ kết luận rằng ông chết vì lên cơn đau tim đột ngột. Đây là một cái chết tự nhiên. Không ai biết bà ta và Anna đã lén đổ một thứ thuốc đặc biệt vào rượu, tạo ra một cái chết không dấu vết. Từ đây, bà ta nghiễm nhiên trở thành một góa phụ thừa kế gia sản khổng lồ của chồng và có thể thoải mái tiếp tục nghiên cứu công việc bí hiểm của mình cùng cô hầu gái Anna, cũng như mối tình của hai người. Trong căn phòng cũng còn lại bút tích của một người làm vườn tên là Jacob. Ông ta kể lại hiện tượng kỳ lạ từ khi nhà Kedworth dọn về ở. Bọn quạ xuất hiện ngày càng nhiều, trong khi vùng này từ xưa đến nay là không có quạ. Mỗi khi ông giết quạ thì bắt gặp nữ chủ nhân nhìn ông với ánh mắt chất chứa căm giận. Rồi cái gì đến cũng phải đến. Sau đó ông đã lọt vào bẫy của bà ta, bị nhốt trong nhà trong tình trạng bị thương nặng và có vẻ sắp bị giết. Phía trên mảnh giấy cuối cùng của Jacob là một con bù nhìn trông cực kỳ ghê rợn. Ở cuối phòng là một cơ quan kỳ dị với nhiều lỗ tròn kèm ký hiệu và câu đố. Giải được nó, nhân vật chính sẽ lấy được một mảnh giấy viết bằng chữ cổ với một chữ to bằng máu,
giống như một dạng bùa, kèm theo chiếc chìa khóa có biểu tượng cổ Triskelion, tức là 3 hình xoắn ốc. Đúng lúc này, đèn vụt tắt và sau đó trở nên nhấp nháy, chập chờn, còn con bù nhìn thì rời khỏi vị trí của nó. Đây có vẻ là con quỷ hình nhân, chuyên tấn công người khác khi họ không nhìn nó, và sẽ đứng im nếu trong tầm mắt của nạn nhân. Anh chàng nhân vật chính phải trấn áp nỗi sợ, rồi lui dần ra cửa với tầm mắt không rời khỏi cái hình nhân kia. Trong căn phòng quỷ quái, anh ta tiếp tục tìm đến cánh cửa có biểu tượng trùng với chiếc chìa khóa. Dưới hành lang lúc này có thêm sự hiện diện của một con quái khác mang hình dáng thiếu nữ với màn sương màu đỏ bao quanh. Bên trong căn phòng có 3 hình xoắn ốc, chính là phòng làm việc của Henrietta Ketworth. Nhà khoa học bên ngoài nói rằng trong phòng này có một thiết lập để mở cổng dịch chuyển, một kiểu giấc mơ bên trong giấc mơ. Nhân vật chính dùng dãy số nhìn được qua lỗ khóa để mở kết sắt và tìm được chìa khóa bàn làm việc cùng với một bức thư. Nội dung thư là một người bạn chơi chung hội tà thuật sắp qua đời của bà chủ nhà ở tận Argentina đã tin tưởng gửi cho bà thứ quý giá nhất của ông ta, quyển sách của cái chết. Đây là một quyển sách tà thuật tối cao chứa nhiều kiến thức kinh khủng về hiến tế, thanh tẩy cũng như triệu hồi ác quỷ. Nhân vật chính cũng tìm được một con dao hiến tế giấu trong cây đàn piano. Ngăn tủ mở bằng chìa khóa trong kết sắt chứa tài liệu hướng dẫn cách mở cổng dịch chuyển. Anh ta liền làm theo đúng các nghi thức hướng dẫn, dùng con dao rạch ra ký tự trên tường để mở cổng phép, đồng thời dùng muối để đuổi linh hồn tà ác hiện ra do bị thu hút bởi nghi thức này. Con quỷ bị thu hút liên tục tấn công và đến phút cuối nó chụp được chân nhân vật chính, nhưng anh đã kịp nhảy qua cổng. Cổng đóng lại, xén lìa cánh tay của con quỷ. Xuyên qua cổng dịch chuyển, nhân vật chính đến một nơi còn tăm tối hơn, có vẻ như là một hầm ngục liên thông với cống ngầm. Một mảnh nhật ký của Henrietta Ketworth cũng được đặt ở gần đó. Henrietta sau khi nhận được quyển sách quý liền cùng Anna tích cực chuẩn bị một nghi thức mở cửa sang một thế giới mới. Anna giúp phần chuẩn bị, trong khi bà ta lo phần năng lượng và nghi lễ. Tuy nhiên khi cánh cổng mở ra, một thực thể cực mạnh chui qua và xé xác cô hầu gái, kim nhân tình của bà trong nháy mắt. Bà ta phải vất vả lắm mới đóng được cổng lại và tự hỏi đã làm sai điều gì để triệu hồi nhầm thứ như vậy. Nhân vật chính lần mò trong hầm và bị một con quỷ mang hình dạng trẻ con đuổi bắt. Anh đành phải nhảy xuống đường cống hôi thối và lặn sang khu vực khác để tránh né. Sau khi lần mò trong hệ thống cống, anh trở về được khu vực hầm ngục và nhặt được mảnh nhật ký tiếp theo. Henrietta Ketworth sau khi đóng được cổng dịch chuyển đã cảm nhận được dường như một phần ác quỷ đã ám vào trong người mình. Khi soi gương, bà ta nhận ra mình già đi ghê gớm và 3 ngày sau thảm kịch đó, bà thấy Anna tìm về mình trong giấc mộng. Nhân vật chính bị con quỷ lúc đầu tiếp tục đuổi theo và anh chạy được đến trung tâm của hầm ngục thì nhốt được nó bên ngoài. Khu vực này chính là nơi mà Henrietta Ketworth bị thôi thúc bởi mặt tối của mình đã thực hiện các nghi lễ máu kinh khủng. Trong một căn phòng là cảnh xác thịt và máu tràn ngập, trong khi căn phòng khác là thư viện bí mật nơi lưu giữ các sách tà thuật của bà ta. Sau khi tập hợp đủ các mảnh chìa khóa để mở tủ chứa bí mật, nhân vật chính đã lấy được quyển sách của cái chết. Từ quyển sách này, anh đọc được đúng câu thần chú mở phong ấn cửa dẫn khỏi căn hầm. Trở về căn nhà cũ, nhưng trong một căn phòng lạ lẫm có lò đốt hình sọ người. Nhà khoa học bắt lại được liên lạc và thông báo trong nhà xuất hiện một luồng năng lượng tích cực, có thể là hy vọng để giải quyết lời nguyền này. Một mảnh nhật ký mới cũng được tìm thấy trên chiếc xe đạp trẻ con. Trong đó, Henrietta Ketworth nhận ra rằng những thứ bà ta tưởng là ác mộng về hiến tế trẻ con và nghi thức triệu hồi ác quỷ hóa ra là thật. Con quỷ đang chiếm lấy cơ thể của bà ta và khiến bà ta làm trong vô thức. Bà cũng phát hiện ra căn phòng hiến tế đó và chắc chắn rằng những thứ mình thấy không phải là mơ. Lúc này thì chiếc xe đạp có treo ngọn đèn chậm chậm chuyển động. Nó hút sập ván gỗ, làm lộ ra một lối thông ra khu vực rác muối phong tỏa ở trung tâm tòa nhà. Chiếc xe chậm chậm dẫn nhân vật chính đến đầu bên kia của khu rác muối, rồi hút sập tường để lộ một căn phòng bí mật khác. Trong phòng là phần xác còn lại của 4 đứa trẻ bị hiến tế đang quỳ trước bàn tế. Trên bàn là một món đồ chơi và 3 chỗ trống, có vẻ là 3 món khác bị thiếu. Bất ngờ, đèn trong phòng vỡ vụn và cánh cửa tủ gần đó mở ra. Trong tủ là một chiếc mặt nạ chống độc hình đầu chim kiểu bác sĩ dịch hạch và một chiếc đèn pin quân dụng. Bên cạnh tủ là một mảnh nhật ký của Henrietta Ketworth cho biết tòa nhà đã bị một loại nấm mốc đen bao phủ khiến bà ta gần như bị cô lập. Nhân vật chính
dùng mặt nạ tiến vào khu vực bị mốc đen của tòa nhà và tìm ra 3 món đồ chơi bị thiếu. Chúng bị bao phủ bởi nấm mốc đen trong các bọc kén màu đen, nhấp nháp gớm ghiếc. Anh mang những món đồ chơi trở về căn phòng tế rồi đặt chúng lên vị trí. 4 món đồ chơi đại diện cho 4 linh hồn bị tế của 4 đứa trẻ, và nhà khoa học từ bên ngoài hướng dẫn rằng hãy dùng muối rắc lên để thanh tẩy chúng, giúp bọn trẻ siêu thoát. Khi nhân vật chính rải muối lên bàn tế, các món đồ chơi lần lượt phát sáng rồi tan biến, kéo theo phần thể xác của 4 đứa trẻ cũng tan theo. Trên bàn lúc này xuất hiện chiếc chìa khóa có hình đầu sọ. Nhà khoa học nói rằng linh hồn của Henrietta Kedward đã bị ai đó rắc muối giam trong khu vực trung tâm của căn nhà. Nhân vật chính sử dụng chiếc chìa khóa vào một cánh cửa mang biểu tượng đầu sọ mà anh từng nhìn thấy khi đi trong hành lang nấm đen. Nó mở ra sân bên ngoài dẫn tới một hầm mộ. Trong một ngăn của hầm mộ, anh tìm được phần xương cốt còn lại của Henrietta Kedward. Nhà khoa học nói rằng với phần xương cốt này, nhân vật chính có thể lựa chọn giữa giết chết Henrietta Kedward hoặc thanh tẩy quỷ dữ ra khỏi bà ta. Tùy vào lựa chọn của nhân vật chính mà chúng ta có 2 kết thúc cho game lần lượt như sau. Thanh tẩy, cứu Henrietta Kedward khỏi quỷ ám. Nhân vật chính cho rằng Henrietta Kedward vốn chỉ là nạn nhân bị quỷ dữ điều khiển, chứ thật tâm bà ta không hề muốn làm điều ác. Chính vì vậy, anh sẽ tìm cách cứu bà ta. Nhà khoa học nói rằng hãy tìm trong quyển sách của cái chết, đọc cách làm nghi thức thanh tẩy bằng hướng dẫn trong đó. Công thức này đòi hỏi một đàn tế, một chất thanh tẩy đặc biệt pha chế bằng công cụ giả kim và phần xương còn lại của chính chủ. Anh chàng liền rời khỏi khu hầm mộ quay trở về khu vực phong ấn bằng muối. Khi vừa bước vào, anh bị linh hồn của Henrietta Kedward nhảy ra tấn công, nhưng anh nhanh chóng giật được chiếc chìa khóa mà bà ta đang đeo trên cổ rồi nhảy nhanh ra ngoài vòng muối. Chiếc chìa khóa này có hình cái vạc nấu thuốc, tương ứng với một cánh cửa anh từng gặp trong khu vực bị nhiễm nấm đen. Phía sau cánh cửa là phòng chế thuốc bị canh giữ bởi một hồn ma. Từ các nguyên liệu có trong phòng và công thức chiết xuất thuốc ghi trong sách của cái chết, nhân vật chính đã chế được lọ thuốc thanh tẩy. Anh nhanh chóng mang nó về đàn tế chỗ những đứa trẻ rồi bắt đầu nghi thức. Khi vừa hoàn tất nghi thức thì hồn ma của Henrietta Kedward phá vách muối nhảy vào trong tấn công. Nhân vật chính cố vật nhau giằng co để câu giờ, và quả nhiên nghi thức có tác dụng. Thân xác của con ma nhanh chóng thanh tẩy và trả về hình thể của một người phụ nữ trẻ. Bà ta cảm ơn nhân vật chính rồi tan biến. Nhà khoa học nói rằng lời nguyền trên con búp bê đã biến mất. Nhiệm vụ đã xong. Họ đang tìm cách mở cửa để anh thoát ra khỏi giấc mơ. Khi đi qua đoạn bị phong ấn muối thì nhân vật chính nhìn thấy mảnh cuối cùng của quyển nhật ký. Trong đó viết, bà biết rằng mình đã bị Anna lừa. Lòng tham và sự căm ghét thế giới đã làm cô ta mờ mắt. Cô ta biết rằng con quỷ Barkham là một ác quỷ thời thượng cổ lợi hại nhất, nên đã lợi dụng việc giúp Henrietta Kedward chuẩn bị nghi thức từ cuốn sách của cái chết. Anna đã sửa lại một vài ký tự trên họa đồ nghi thức, biến nó thành lệnh triệu hồi Barkham lên thế giới loài người. Ác quỷ Barkham sau khi giết chết Anna thì lẫn trốn trong cái búp bê mà bà tặng cho cô ta. Từ trong đó, nó âm thầm ám vào bà và từng bước chiếm lấy cơ thể. Bà ta quyết định sẽ dùng lửa thiêu hủy con búp bê và loại trừ con quỷ Barkham trốn bên trong, nhưng bà đã đánh giá nó quá thấp. Phần bên trong con búp bê lập tức chuyển qua xâm chiếm lên cơ thể bà quyết liệt. Với chút tỉnh táo còn sót lại, Henrietta Kedward đã tự rải muối phong ấn mình ở trung tâm căn nhà với hy vọng rằng sau này có một ai đó có thể hiểu biết về tà thuật giỏi hơn bà xuất hiện. Người này sẽ biết cách tháo gỡ lời nguyền và giải thoát thế giới khỏi con ác quỷ kia. Sau khi xem xong quyển nhật ký, nhân vật chính bất ngờ bị một con quỷ khổng lồ trên trần nhà chụp lấy và lôi đi. Hóa ra Barkham vẫn chưa chết. Nó nhẫn nại chờ ở đó và ra đòn cuối cùng khi nhân vật chính không đề phòng nhất. Cảnh cuối cùng là một bàn tay dùng con dao hiến tế chọc tung cái kén thò ra ngoài. Nhân vật chính vẫn còn sống. Giết chết, tiêu diệt cả con quỷ lẫn Henrietta Kedward. Nhân vật chính cho rằng Henrietta Kedward là kẻ dùng tà thuật nên tốt nhất là tiêu diệt gọn để tránh hậu họa về sau. Nhà khoa học nói rằng muốn tiêu diệt bà ta thì anh phải thiêu hủy xương cốt còn lại trong lửa. Nhân vật chính mang số hài cốt quay lại căn phòng có lò nung hình đầu sọ thì lò đã tắt. Trên hốc mũi của hình đầu sọ có một cái chìa khóa có hình bánh răng. Nhân vật chính quay trở lại cánh cửa có hình tương tự trong khu nhiễm nấm đen và sử dụng nó để mở khóa. Đây là phòng phân phối hơi nóng và lò đốt của căn nhà. Nhân vật chính men theo các lối đi vào phòng điều khiển thì phát hiện có ai đó đã phá máy vận hành lò đốt và trộm các bánh răng của nó.
Sau khi gom chúng về và lắp lại thì anh khởi động được lò nung. Quay về phòng có lò nung, nhân vật chính mở lò và nhét phần hài cốt của Henrietta Ketworth vào bên trong. Linh hồn của Henrietta Ketworth phá được lằn ranh muối, lao vào tấn công anh với bộ dạng cháy xém. Sau một hồi vật lộn để câu thời gian thì việc thiêu hủy xác đã có hiệu quả, và linh hồn của Henrietta Ketworth bị cháy thành tro. Nhà khoa học nói rằng lời nguyền trên con búp bê đã biến mất, nhiệm vụ đã xong, họ đang tìm cách mở cửa để anh thoát ra khỏi giấc mơ. Khi đi qua đoạn bị phong ấn muối thì nhân vật chính nhìn thấy mảnh cuối cùng của quyển nhật ký. Câu chuyện cũng diễn tiến như kết thúc đầu tiên. Sau khi đọc xong nhật ký, nhân vật chính của chúng ta bị ác quỷ Beckham bắt đi, và với sức mạnh của mình, anh đã tiêu diệt được con ác quỷ. Thông điệp với chơi ngải và đùa với tà thuật. Thời nay, chơi bùa chơi ngải hay làm phép tà thuật có thể nói là một thứ gì đó rất cool ngầu với giới trẻ. Đây có thể coi là một công cụ thể hiện cái tôi tuyệt vời. Tuy nhiên, vì có những trẻ trâu thích luyện để khoe mẽ thay vì học hỏi những cách làm đúng đắn và an toàn, nên đã xảy ra nhiều tai nạn đáng tiếc. Có rất nhiều tin đồn về việc chơi ngải bị ngải quật, đơn giản vì người dùng không tự lượng sức và cố làm những thứ nằm ngoài hiểu biết của mình. Phong trào nuôi kumathon những năm qua là một ví dụ, khi mà người ta nhập sĩ về bán như mớ rau, rồi chụp ảnh tung lên mạng xã hội như một mốt thời thượng mà không biết gì về những thuật sử dụng cũng như cách dùng an toàn. Chính vì vậy, nhà làm game đã lấy cảm hứng từ những việc này để viết lên cốt truyện của Project Nightmare Case 36, Henrietta Ketworth. Trong đó, nhân vật trung tâm là Henrietta Ketworth vì quá say mê tìm hiểu các phép thuật đã nóng lòng mở một cổng thông ra ngoài thế giới bên kia để xem có gì. Nhưng không ngờ bị Anna lợi dụng sửa một ký tự trên họa đồ tế. Thế là nghi thức mở cổng đến ngoại giới lại trở thành mở cửa cho thượng cổ ác quỷ bước vào trần gian. Chơi tà thuật mà sảy tay thì có thể tạo nên họa lớn như vậy. Còn anh em, sau khi xem xong video này, liệu mọi người có muốn thử cảm giác mạnh? Hãy để lại vài lời chia sẻ về quan điểm của các bạn nha. Cứ 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần, Mod sẽ có thêm nhiều clip mới. Anh em hãy đón xem nha.